lòng đi em, anh về quê mang lễ cao trầu. Mẹ cho lên hỏi kết qua bằng thuyền đưa dâu, áo cưới hình đôi bồ câu, khăn vấn nhiễu vàng mượt đầu, son sắc chung một nhịp cầu. Nè bằng lòng đi em vườn trái xanh màu. Bằng lòng đi em, dâu làng anh không thiếu bạc tiền, cường xanh tay nhưng rất sang vài dòng xi men. Đám cưới bà con người khen, gái sắc trai tài lại hiền, dâu rể duyên tình đẹp bền. Nè bằng lòng đi em, mình cưới nhau liền. Hỏi mãi em im re sao mà làm tình không muốn nói, anh trắng đêm muối kêu lời cho dè. Em biết chưa đâm đà về, nghe gió đưa ru bụi tre. Nè bằng lòng đi em, mình chẳng còn tương tư đơm đớm lấp lè. Bằng lòng đi em, quê miền Tây quen khói lam chiều, cầu tre lắc léo bướm ong phường hồng dê kêu, viên nước gạo của tình yêu, chim liếu lo chuyện cành điều, ngô lúa sai quặng mỹ miều. Nè bằng lòng đi em, quà cưới anh nhiều. Sao nơi đầu sớm tình vui đã lan nhanh khắp làng thôn. Bao trai gái con tim nghe làm sao? Ô trên quán đê đang rước dâu về nàng. Liều người ra dợm nói búa xua, nghe không đâu vào đâu. Bà thì khen, bà thì cứ muốn chê, nghe câu không thành câu. Dâu người ta càng vì mình, đám cưới có linh đình hay dấu không linh đình, ta đến nâng ly mừng cho thắm tình làng quê. Kia thăm thoáng ven sông ghe đang neo vào bến, đây những chiếc tay ga đang len chạy đầy sân. Tình làng với giai nhân đôi môi luôn cười tươi, ô chim cũng vui đang rước dâu về làng. Người
lại qua chợt nứt lối đi, xem không chi là chi. Bà cười toe, bà thì trốn mất xa, xem như chưa từng xem. Xem thật lâu, xem thật gần, cũng có cô dâu phụ, cũng có chú rể phụ, ai nấy trong vui mừng câu chúc lành bên duyên. Đồng đưa pháo tân hôn nổ vang câu chào rước, cô dâu mắt môi xinh đang vô cổng nhà trai. Trong sâu lắng riêng tư cô dâu như còn lo, ôm mai mốt đây luôn sắc son vợ cho. Nào càng ly mừng cho lứa đôi, xin như qua mùa xuân. Mừng nhà trai mừng nhà gái quý nhau, xuôi gia thâm tình thân. Thương nàng dâu, thương mẹ chồng, sao bóng dưng thương người, sao bóng dưng thương lòng. Thân gái như con thuyền đâu bến đục và trong. Ôi sáng hôm nay xôn xao nơi đầu sớm, tin vui đã lan nhanh khắp làng thôn. Bao trai gái con tim nghe làm sao? Ô trên quán đê đang rước dâu về làng. Nhiều người ra dòm nói búa xua, nghe không đâu vào đâu. Bà thì khen, bà thì cứ muốn chê, nghe câu không thành câu. Dẫu người ta càng vì mình, đám cưới có linh đình hay dấu không linh đình, ta đến nâng ly mừng cho thắm tình làng quê. Đồng đưa pháo tân hôn nổ vang câu chào rước, cô dâu mắt môi xinh đang vô cổng nhà trai. Trong sâu lắng riêng tư cô dâu như còn lo, ôm mai mốt đây luôn sắc son vợ cho. Nào càng ly mừng cho lứa đôi, xinh như qua mùa xuân. Mừng nhà trai toàn thể hội trường, chúng tôi xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hãy cúi đầu để chào hội trường. Hội trường đổ một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng. Đúng là Tuấn sẽ trao cho Hào cả trái tim, cả đời hy vọng, cả non sông để được sống say sưa bên người vợ nhỏ, vĩnh hoàng hôn cặp má hồng. Mà Tuấn sẽ trao cho Hào cả tấm lòng, cả trăng, cả sao và cả xuân tươi nữa, để được thấy Hào mỉm cười, để môi Hào luôn luôn được gắn trên môi Tuấn mãi, để yêu em đến cho đời. Giờ phút trọng đại 3 năm tháng đợi, dưới sự chứng kiến của toàn thể hội trường, vừa rồi cô dâu và chú rể đã ra hội trường để chia chia có lời chào toàn thể hội trường. Chúng ta cùng chúc vui trong tiệc cưới của chú rể Ngô Tuấn và cô dâu Nguyễn Hào hôm nay. Ban tổ chức xin được trân trọng cái mời hội trường mời nước, mời thuốc. Chương trình tổ chức tiệc cưới của chú rể Ngô Tuấn và cô dâu Nguyễn Hào xin phép được bắt đầu. Kính thưa các cụ, kính thưa các vị các quý, các bậc cha bác đại diện đôi bên dòng họ cùng toàn thể bạn bè của Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Trải qua một thời gian tìm hiểu của Ngô Tuấn và Nguyễn Hào, được sự đùm bọc vun trồng của hai bên gia đình, đặc biệt được sự chuẩn y nhất trí của chính quyền hai địa phương, hôm nay ngày lành tháng tốt, gia đình chúng tôi thống nhất đã chọn long trọng tổ chức tiệc cưới cho Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Đúng là khao khát bao năm mãi đợi chờ, hôm nay ngày cưới tựa trong mơ, mộc đời êm ả xanh không tường, mảnh đất Nam Định rất trẻ thơ. Ngày cưới hôm nay đã đến giờ, tuổi trẻ mơ ước được ước mơ,
chung sống bên nhau xây tổ ấm, hạnh phúc mở đường mãi mãi cũng từ đây, để đón mừng cô dâu chú rể mới. Mừng cây cả hôm nay đã ra hàng. Cảm ơn sự diện rất đủ của toàn thể khán phòng hôm nay. Xin hôn trường cùng tôi nổ một tràng tay thật dài để chúc mừng. Nên duyên hạnh phúc từ đây ấm lên chân cối xung vầy thất gia. Hôm nay gấm đã được khêu hoa, con rồng cháu phượng thật là càng xuân. Nhưng phải là con hiếu thờ thân mới là hợp đạo nhân dân vợ chồng. Giờ phút trọng đại này, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu cái mời chú rể và cô dâu hãy thực hiện nghi thức trao chiếc nhẫn cưới, cắt bánh tình yêu và rót ly rượu hạnh phúc dưới sự chứng kiến của toàn thể hội trường hôm nay. Xin trân trọng kính mời. Dưới sự chứng kiến của toàn thể hội trường, giờ phút thiêng liêng này, chúng tôi trân trọng cái mời chú rể Ngô Tuấn hãy thực hiện nghi thức trao chiếc nhẫn cưới, chiếc nhẫn tình yêu. Xin được cưới người vợ yêu thương. Quý nào về làm vợ và làm con dâu của gia đình họ Trang này. Và cô dâu quý nào cũng trao chiếc nhẫn cưới cho người chồng yêu quý. Hai chiếc nhẫn này sẽ kết lại bên nhau để chứng minh rằng ngày hôm nay ngày vui hạnh phúc dưới sự chứng kiến của toàn thể hội trường. Xin hội trường nổ một tràng tay thật dài để chúc mừng. Tiếp theo chương trình, xin chào mừng chú rể cô dâu hãy thực hiện nghi thức cắt bánh tình yêu. Hãy cùng nhau chia ngọt sẻ bùi, dù cho năm tháng này còn gian nan vất vả. Con đường hạnh phúc của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo bắt đầu từ hôm nay. Cô dâu chú rể tay trong tay đang tiến hành cắt bánh tình yêu. Rót đi rượu hạnh phúc trong ngày vui hạnh phúc của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo hôm nay. Ngọn lửa tình yêu của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo tiếp tục được thắp sáng. Xin mời chú rể hãy thắp lên ngọn lửa tình yêu. Ngọn lửa tình yêu của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo đã được thắp sáng dưới sự chứng kiến rất đông đủ của toàn thể hội trường hôm nay. Xin hội trường nổ một tràng tay thật nồng nhiệt để chúc mừng. Cô dâu rể tay tay hãy rót ly rượu tình yêu. Xin mời chú rể hãy rót ly rượu thứ nhất. Đối nhỏ để em bước vào đời. Con sông tình yêu, con sông hạnh phúc của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo. Con sông này sẽ đưa con thuyền hạnh phúc cập bến bờ tình yêu. Xin mời toàn thể hội trường chúng ta hướng về lễ đài hạnh phúc, chứng kiến giây phút trọng đại. Cô dâu của chú rể tay tay đang rót ly rượu hạnh phúc. Dưới sự chứng kiến của toàn thể khán phòng hôm nay và tiếp tục chương trình, xin mời chú rể hãy bật chai rượu champagne thứ hai. Rất ngọt ngào, hạnh phúc. Tình yêu hạnh phúc của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo. Đời đời bền vững, chúng ta đang được chứng kiến chú rể tiếp tục bật chai rượu champagne thứ hai. Chai rượu champagne thứ hai để đền ơn đáp nghĩa, đền ơn công cha nghĩa mẹ. Uống nước phải nhớ nguồn, ăn quả ngọt phải nhớ người trồng cây. Đúng là công cha thì như núi Thái Sơn, núi dù cao mấy cũng không sạch bằng tịch trang. Nghĩa mẹ biệt rộng bao la, củ đao chín trứng ghi lòng con ơn. Bao năm tháng qua đời, ngày vui hạnh phúc của hai con Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo mấy năm khao khát đợi chờ, hôm nay thật đã thỏa lòng mẹ cha. Dưới sự chứng kiến của toàn thể hội trường,
hai con ngày vui phúc này, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và mời trở về lễ đài Hải Phúc đôi bên gia đình thông gia, gia đình họ trai là ông bà Mong Vân và gia đình họ gái ông bà Hoàn trở vui trường để hai con có ly rượu. Mời đôi bên bố mẹ cùng thưởng thức ly rượu này để chúc hai con trăm năm hạnh phúc. Xin trân trọng kính mời và xin mời một vị đại diện cho bà Hoàn họ gái trở về hội trường. Xin chào mời một vị đại diện cho gia đình họ gái cho bà Hoàn trở về hội trường để hai con có đi rượu. Mời đôi bên thông gia cùng thưởng thức đi rượu này. Xin mời bác đại diện cho bà Hoàn trở về hội trường để hai con có đi rượu. Mời đôi bên thông gia cùng thưởng thức đi rượu này. Và xin mời hai cháu cô dâu chú rể có đi rượu. Mời đôi bên bố mẹ chú rể có đi rượu. Mời bên ngoại và cô dâu có đi rượu. Mời bên đôi. Cảm ơn sự diện của đôi bên bố mẹ đã trở về ngày vui phúc của hai con. Và hai con có đi rượu, mời đôi bố mẹ để chúc hai con trăm năm hạnh phúc. Xin mời đôi thương gia về bàn hạnh phúc và xin mời cô dâu chú rể về bàn hạnh phúc để tiếp tục chương trình tiệc cưới của Ngô Tuấn và Nguyễn Thảo hôm nay. Đúng là diệu đào xứng nghĩa phu thê, tình yêu nồng thắm suốt đời bên nhau. Ngày vui phúc của hai con Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Vừa rồi hai con có ly rượu, mời đôi bên thông gia, đôi bên bố mẹ cùng thưởng thức ly rượu này để chúc cho hai con Ngô Tuấn và Nguyễn Hào trăm năm hạnh phúc, kính thời hơn và một điều chắc chắn rằng trở về chúc vui tiệc cưới của Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Các cụ các bậc cha bác cùng bạn bè trong ngôi trường, chúng ta đều mang một điều chúc rằng chúc cho đôi duyên mới trăm năm hạnh phúc và yêu nhau cho đến đầu bạc răng long. Và nhất là những bạn trẻ, chúng ta trở về lễ đài hạnh phúc để mang những lời ca tiếng hát chúc mừng cho Ngô Tuấn và Nguyễn Hào trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Và để mở đầu chương trình tiệc cưới này, xin mời hội trường chúng ta mời nước mời thuốc hướng về màn hình sàn diễn thử thức giọng hát của bác Minh Tiến. Đây là bác của cháu Ngô Tuấn. Hôm nay bác Minh Tiến sẽ mang lời ca tiếng hát để chúc cho hai cháu Ngô Tuấn và Nguyễn Hào trăm năm hạnh phúc. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa toàn thể các cụ ông cụ bà, cô dì chú bác của hai dòng họ của cháu Tuấn và cháu Hảo, thì báo cáo toàn thể hội trường và quý vị toàn thể trong hội trường hôm nay, chúng ta đang ngắm một hình ảnh rất đẹp của cô dâu và chú rể. Mọi người đã nhìn thấy thì Ngô Tuấn thì như phượng vĩ đầu hè, mà Nguyễn Hảo thì như hoa tím bàng lăng dịu dàng. Và cũng rất mong sau này trong cuộc sống của hai cháu, kinh tế thì lúc nào cũng rực nở như hoa phượng, cuộc sống gia đình thì hạnh phúc êm đềm như hoa tím bằng lăng. Và hai cháu trước khi bước vào hôn nhân đã có một thời tuổi thơ rất là đẹp, và để chúc phúc cho hai cháu cũng như cảm ơn đến hội trường, tôi xin gửi tới quý vị một sáng tác bài hát Phượng Hồng.
nhân được trân trọng cảm ơn những lời chúc và lời cảm ơn rất nhiều ý nghĩa rất hay của Bác Tiến dành cho hai cháu Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo. Hội trường cùng tôi nổ một tràng tay thật to để chúc mừng sự bắt đầu. Đúng là phòng đoan mở cửa, từ đây chúc mai sum họp dựng xây ái tình, cây đa bến nước dân đình, từ đây sẽ mãi mãi soi hình đôi ta. Tôi nhớ ông nhầm suốt từ buổi sáng đến giờ, từ lúc 3:15 đoàn đại biểu Hội Nhà Trai đã cùng chú rể Ngô Tuấn và đặc biệt cùng phái đoàn người gái hôm nay đón cô dâu Nguyễn Hảo về tới hôn trường. Quả thật hôm nay Nguyễn Hảo về tới hôn trường đàng hoàng tuấn ngỡ như là gặp tiên, má Hảo núng nính đồng tiền, hàm răng như ngọc mắt huyền thu ba, hồng hào trắng miệng nàn da, tóc em dòng suối mượt mà uốn quanh, dẫu không nghiêng nước nghiêng thành nhưng quả thật hôm nay Hảo thay đổi quá làm cho Tuấn giật mình. Tôi rất vinh hạnh được đứng rất gần cô dâu chú rể. Vừa rồi cô dâu có nói nhỏ thế với chú rể thế này: có gì mà nạ hở anh, hôm nay ngày cưới chúng mình đó thôi. Kể bên chú rể đây rồi, vui xuân em nở nụ cười như hoa, kính mời quý khách gần xa, mời trà, mời thuốc cùng vui chúc mừng. Thật đúng là ơn ai sẽ sợ chỉ đào, sẽ cho duyên số này vào với ta. Bà Nguyệt dệt gấm thêu hoa, dệt nên hạnh phúc đôi ta chung tình. Ngô Tuấn và Nguyễn Hào xây dựng gia đình của mình trong đại gia đình xã hội chủ nghĩa. Hai em đã mãi mãi yêu thương nhau và cất cao những giọng hát. Đôi ta đã nặng lời thề sắt son, trăm năm tình nghĩa vợ chồng, trăm năm đầu bạc vẫn còn thủy chung. Mối tình chung thủy trong trang ấy đã tạo thành sức mạnh. Sông sâu Hảo cũng lội mà núi cao Tuấn cũng trèo, ngàn đèo Hảo cũng qua, ơn ai sẽ sợ chỉ hồng, cho Tuấn và Hảo nên vợ nên chồng từ đây. Thật đúng là thương nắm cháu ơi, đúng chỗ cháu đứng, đúng nơi cháu ngồi, cha bác có một đôi lời căn dặn hai cháu trước khi xây đời người tương lai. Để tiếp nối chương trình, ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu và kính mời một vị đại diện gia đình họ gái có lời phát biểu chúc mừng hồi hôn và có lời phát biểu trao dâu. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa toàn thể các cụ, ông bà, cô dì, chú bác và toàn thể nam nữ thanh niên và toàn thể quý vị có mặt trong hội hôm nay, trước tiên tôi xin thay mặt phái đoàn họ nhà gái xin cảm ơn các cụ họ nhà trai đã đón tiếp phái đoàn họ nhà gái chúng tôi thật thấm tình thấm nghĩa. Cũng nhân dịp này cho phép tôi xin được gửi tới các cụ kính chúc các cụ, các ông, các bà và toàn thể hội hôn sức khỏe, hạnh phúc và có nhiều thành công trong cuộc sống. Kính thưa toàn thể các cụ, phái đoàn họ nhà gái chúng tôi sang đây gồm có đầy đủ các cụ, ông, cụ bà, các cô dì, chú bác và toàn thể nam nữ thanh niên bạn của cháu Hảo. Qua một thời gian hai cháu quen biết nhau rồi đi đến yêu nhau và quyết định đi đến thành hôn của hôn nhân, thì xây dựng thành vợ thành chồng, muốn sống chung một mái nhà. Hôm nay được sự chứng thực của chính quyền hai địa phương, được sự đồng thuận tác hợp vun vén của hai gia đình, hai cháu hôm nay đã chính thức trở thành vợ thành chồng. Và tôi xin thay mặt họ nhà gái giờ phút này xin chính thức giao cháu Hảo cho gia đình họ nhà gái để cháu Hảo về để trở thành một cô dâu, một con dâu và một thành viên của gia đình họ nhà trai. Còn tôi cũng thay mặt họ nhà gái xin chính thức nhận cháu Tuấn về làm cháu rể, con rể và một thành viên chính thức của gia đình họ nhà gái chúng tôi. Cuối cùng, không biết nói gì hơn, xin kính chúc các cụ, các ông, các bà và toàn thể hội hôn, hai nhà bốn họ sức khỏe, hạnh phúc và có nhiều thành công trong cuộc sống. Bác xin chúc hai cháu sống với nhau hạnh phúc và sát cánh cùng nhau xuyên suốt chặng đường đời và không quên trách nhiệm và bổn phận dâu con của gia đình. Xin trân trọng cảm ơn. Rất trân trọng cảm ơn lời phát biểu của vị đại diện họ nhà gái. Qua lời phát biểu, vị đại biểu đã cảm ơn những tình cảm cao quý, những tấm lòng vàng
của các cụ, các bậc cha bác đôi bên dòng họ cùng toàn thể bạn bè của hai cháu hấp trở về chung vui tiệc cưới của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo hôm nay. Vị đại biểu cũng cảm ơn sự đón tiếp rất nồng hậu, trọng thị, rất nhiệt tình của họ nhà trai dành cho đoàn đại biểu họ gái hôm nay, và đặc biệt đây là lời phát biểu trao dâu của bác dành cho hai cháu Nguyễn Hảo và Ngô Tuấn. Đúng là trai Nam Định lấy gái Hà Nội, nghĩa tình hai họ từ đây một nhà. Cháu tôi hôm nay Nguyễn Hảo xin gửi lại ông bà, nhờ ông bà dạy dỗ vun trồng sớm hôm. Mong rằng cháu tôi Nguyễn Hảo được lớn khôn, kinh tế đầy đủ, trí khôn vững vàng. Chúng ta nổ một cái tay thật to để chúc mừng. Bây giờ hồi hôm đã có câu rằng: công cha thì đi núi Thái Sơn, núi dù cao mấy cũng không sánh bằng tình cha. Nghĩa mẹ biển rộng bao la, củ nao chín chữ ghi lòng con ơn. Bao năm tháng mới đợi ngày vui hạnh phúc của hai con Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo, trân trọng giới thiệu và kính mời trở về lễ đài hạnh phúc bố mẹ Mong Vân. Đây là bố mẹ đẻ của hai con. Hôm nay bố mẹ Mong Vân đón một người con dâu phải nói là rất xinh xắn, duyên dáng và chắc chắn là rất đức hạnh của quê hương thành phố Hà Nội. Bố mẹ Mong Vân chắc chắn có những lời chúc, những chút quà cưới để chúc mừng cho hai con. Trân trọng kính mời bố Mong, mẹ Vân trở vô trường để có những lời chúc, những chút quà cưới chúc mừng cho hai con. Xin trân trọng kính mời. Đúng là mấy đâu khao khát đợi chờ, hôm nay thật đã tỏa lòng mẹ cha. Ngô Tuấn cùng với Nguyễn Hảo duyên đưa Phật đẹp, tính tình xứng đôi. Vườn xuân nay đã có chủ rồi, ba sinh phủ nguyện cuộc đời nở hoa. Trên đầu hội trường là tình cảm những chút quà cưới của bố mẹ Mong, bố mẹ Mong Vân dành cho hai con. Xin trân trọng kính mời. Vâng, xin mời mẹ Vân có chút quà cưới để trao tặng cho hai con. Như vậy là chút quà cưới của bố mẹ Mong Vân là một đôi bông tai và chắc cả là một chiếc kiềng vàng. Mẹ Vân đã chắt chiu bao năm tháng rồi, hôm nay trao tặng cho người con dâu yêu quý này rất nhiều những chút quà cưới. Nó thể hiện là cái tình nghĩa của bố mẹ dành cho hai con. Chúc hai con trăm năm hạnh phúc, bước vào cuộc sống mới rất yêu thương, rất ngọt ngào. Và tiếp tục là một chiếc kiềng vàng, vàng 4.9, vàng SGC. Mẹ Vân đã chắt chiu được mười mấy năm rồi, hai mấy năm rồi. Hôm nay để trao tặng cho người con dâu Nguyễn Hảo này. Xin được cảm ơn những tình cảm và đặc biệt những chút quà cưới của bố Mong, mẹ Vân dành tặng cho hai con Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo. Cảm ơn chút quà cưới của bố Mong, mẹ Vân dành cho hai con. Xin hỗ trợ nổ một trái tay thật to để chúc mừng. Xin cảm ơn. Tôi đây nhờ phóng viên nhiếp ảnh và chúc quà cưới của bố Mong dành tặng cho con trai Ngô Tuấn. Quà cưới của bố Mong là cũng một chiếc nhẫn vàng. Chúc cho hai con trăm năm hạnh phúc. Xin nhờ phóng viên nhiếp ảnh giúp tôi khẩn trương check in bức ảnh ngày vui phúc này của hai con cùng với bố mẹ Mong Vân. Cảm ơn. Hỗ trợ nổ một tay thật to để cảm ơn và chúc mừng. Xin mời bố mẹ Mong về bàn hạnh phúc, vui phúc của hai cháu Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo. Tiếp tục chương trình, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời xin diện và những chút quà cưới của bác Cầu. Và bác Cầu cũng đại diện cho bà nội có những quà cưới chúc mừng cho cháu. Bà nội cũng có dành những chút quà cưới để chúc cho hai cháu. Trân trọng kính mời bác Cầu có chút quà cưới để chúc cho hai cháu. Và bác cũng đại diện cho bà nội của cháu Ngô Tuấn, để có chút quà chúc cho hai cháu Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo hôm nay. Đây là bác ruột của cháu Ngô Tuấn. Bác Cầu hôm nay cũng dành những tình cảm
về dự tiệc cưới của hai cháu và cũng dành những chút quà cưới, và bác cũng đại diện cho bà nội trao tặng cho hai cháu Ngô Tuấn và Nguyễn Hào những chút quà cưới. Cảm ơn bác Cầu và xin được cảm ơn chút quà cưới của bà nội. Chúng ta nổ một tràng tay thật dài để chúc mừng ngày vui phúc của Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Trân trọng giới thiệu, cái mời em Tú trở về trường. Đây là em trai của anh chị, rất đẹp trai. Em Tú hôm nay cũng là dành những chút quà cưới để chúc cho anh chị trăm năm hạnh phúc. Xin được cảm ơn những chút quà cưới của em Tú dành cho anh chị hôm nay. Hội trường nông nghiệp nổ một cái tay thật to để chúc mừng. Xin được cảm ơn. Và kính thưa đại hôn, uống nước phải nhớ nguồn, ăn quả ngọt phải nhớ người trồng cây. Bao năm tháng mới đợi ngày vui phúc của hai cháu Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Trân trọng giới thiệu, cái mời bà ngoại của cháu Ngô Tuấn. Hôm nay bà cũng về dự tiệc cưới của hai cháu và bà ngoại cũng có những chút quà cưới để chúc mừng cho hai cháu. Trân trọng cái mời bà ngoại trở về chưa? Bà dành những chút quà cưới, chút quà cưới của bà ngoại cũng là một chiếc nhẫn vàng, một chỉ. Bà trao tặng cho hai cháu Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Xin được cảm ơn chút quà cưới của bà ngoại. Hôn trường cũng nổ một tay thật to để chúc mừng. Xin cảm ơn bà ngoại và xin mời hai cô dâu rể về bàn hạnh phúc để tiếp tục chương trình tiệc cưới của Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Hôm nay đúng là mùa xuân cánh én gọi bầy, hoa mai trắng nón nở đầy cành tơ. Phải chắc năm đợi tháng chờ, con thuyền tới bến bây giờ là đây. Thuyền nhỏ neo nay đã về đến bến, hai tâm hồn nay đã đến bên nhau. Tuấn mang một mối tình đầu, Hào mang một trái tim đầu thủy chung. Chúc mừng ngày vui phúc của chú rể Ngô Tuấn và cô dâu Nguyễn Hào một đứa. Hôn trường nổ một tay thật dài để chúc mừng. Đúng là chúc mai chung họp một nhà, càng sông nghĩa biển càng dài tình sông. Cắm tươi như đóa hoa hồng, đẹp như những cặp đèn lồng của mùa xuân. Sông là đôi, hỉ là vui, báo vui cho các cụ, các bậc cha bác cùng bạn bè gần xa. Về tới hôn trường này với ngày mùng 10 tháng 6 năm 2022, tức là ngày 12 tháng 5 năm Nhâm Dần, là ngày đẹp lắm. Hai em đã cùng nhau gửi nắm tấm lòng chung. Dù báo bắc hay mưa đông, dù mây tầng gió sờ, hai em đã yêu thương nhau bằng tấm lòng rộng mở. Chắc chắn rằng mai đây Ngô Tuấn và Nguyễn Hào sẽ tát cả biển đông khi thuận vợ thuận chồng. Thật đúng là nghĩa tình hai họ thông gia, như che ấm bụi như hoa bốn mùa. Mà đã yêu nhau thì củ ấu cũng ve tròn, sao cho màu đỏ nón son vẫn hồng. Còn đây bên phía nhà chồng nhận ra và cũng tấm lòng dạng thêm. Cháu về phụng sự tổ tiên, đẹp thêm chữ hiếu, quyện thêm chữ tình. Để đáp lại lời phát biểu của vị đại diện họ là gái, ban tổ chức xin trịnh trọng kính mời một vị đại diện gia đình họ trai có lời phát biểu chúc mừng hồi hôn và có lời phát biểu nhận dâu. Xin trịnh trọng kính mời. Kính thưa quý cụ ông, cụ bà, cô dì, chú bác, bạn thanh niên nam nữ của hai cháu. Tôi tên là Cầu, là anh trai của chú Mong và chị Vân, là bác của cháu Tuấn. Ngày đầu tiên cho phép tôi được thay lời chú Thi Mong xin được mời kính chúc các quý vị và hồi hôn mời nước, mời thuốc, mời chầu và chúng ta chúc mừng hạnh phúc trăm năm của hai cháu. Kính thưa hội trưởng, cho phép tôi được thay lời hai em Mong Vân và được sự ủy quyền của trong họ, chúng tôi xin được thay lời được cảm ơn tấm lòng rộng mở và những người dặn dỗ con cháu mình ý hợp tâm đầu và dặn những câu các cháu sẽ xây dựng hạnh phúc trăm năm của vị đại diện đại biểu cho họ nhà đấy. Kính thưa hội trưởng, qua một thời gian tìm hiểu, cháu Tuấn và cháu Hảo đã quyết tâm xây dựng lâu đài hạnh phúc. Và trong thời gian tìm hiểu thì được đôi bên gia đình, các quý cụ ông, cụ bà và bố họ đã rất là quan tâm, động viên để cho hai cháu nên vợ thành chồng. Và đặc biệt là các cháu đã được
chính quyền địa phương xã Nghĩa Lợi đăng ký công nhận các cháu là ngôi nhà hạnh phúc. Kính thưa hội trưởng, kể từ đây ngày hôm nay gia đình họ nhà trai chúng tôi làm lễ tổ chức lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc cho hai cháu, và tôi thay mặt cho ông bà mong và thay mặt cho dòng họ xin nhận cháu Hảo là vợ của cháu Tuấn, là con dâu của ông bà mong, và cháu là một thành viên trong họ. Cháu vừa có trách nhiệm, vừa có nghĩa vụ, vừa có quyền lợi và có niềm tự hào vô bờ bến của dòng họ Ngô chúng tôi. Kính thưa hội trưởng, từ đây hai gia đình thông gia được thắm thiết đến muôn đời. Về các cháu thì báo cáo với hội trưởng là các cháu đi học, cháu Tuấn cháu học xong lớp đại học và cháu được cử đi học cái lớp đào tạo cho thế hệ sau. Thế thì tôi có trong đầu chỗ này ra mấy cái câu như thế này. Bởi vì cháu là lái tàu biển Việt Nam thì tôi nhận kính là: cháu Tuấn ơi, biển Việt Nam đẹp quá, cháu hãy canh giữ mãi biển trời. Về hạnh phúc nữ đôi thì tôi lại có hai câu thơ này: đã rằng nên nghĩa vợ chồng, cho dù nghiêng núi biển cạn đông chẳng sờn. Trước khi nghỉ ngơi, cho tôi xin chúc các quý vị đại biểu, các cô và bốn họ cùng toàn thể các cô dì chú bác và bạn bè của các cháu hạnh phúc, thành công và hoàn thành, gặp may trong cuộc sống. Xin chân trọng cảm ơn. Rất được trân trọng cảm ơn lời phát biểu của vị đại diện họ nhà trai. Qua lời phát biểu, vị đại biểu cũng cảm ơn những tình cảm rất đông đủ của các cụ, các bậc cha bác đối với dòng họ cùng toàn thể bạn bè của hai cháu đã trở về chung vui tiệc cưới của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo. Và đặc biệt đây là nhờ phát biểu nhận dâu của bác cầu, bác ruột dành cho hai cháu Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo hôm nay. Đúng là ngày vui bác chẳng nói được nhiều điều, chỉ mong hai cháu sáng đầu sáng tâm, cuộc sống ít gặp lỗi lầm, công cha nghĩa mẹ không nhầm không quên, nghĩa nhân do bố mẹ làm nên, những điều phúc đức không tên vẫn làm, nếp ăn ở chớ tục phàm, thanh cao nếp sống biết làm điều hay, biết làm người sống thẳng ngay, vun trồng cây phúc tự tay cháu trồng, đã là con là cháu hồng đừng quên, mình là loài giống con rồng cháu tiên. Vun trường nổ một tay thật to để chúc mừng. Và để cảm ơn xin diện rất đủ của các cụ, các bậc cha bác cùng toàn thể bạn bè trong trường, nồng nhiệt chúc mừng ngày phúc của anh chị Ngô Tuấn và Nguyễn Hào. Ngay bây giờ hôm chúng ta mời nước và thuốc hướng tại bàn đây sàn diễn thưởng thức giọng hát của thành phố Hà Nội, đến từ thành phố Hà Nội, giọng hát của em Hồng Ngọc, đây là em ruột của cô dâu Nguyễn Hào. Xin chân trọng kính mời. Lời đầu tiên cho phép em, cho phép cháu được gửi lời chào, lời kính chúc tốt đẹp nhất tới các cô, các bác, các anh, các chị cùng mọi người có mặt ngày hôm nay ạ. Và chúc cho cô dâu chú rể của chúng ta trăm năm hạnh phúc, bạc đầu tình yêu vô giới ạ. Em xin các lời bài hát Yêu Là Cưới ạ. Yêu là cưới trên dưới hai nhà làm sao.
rất xúc động và rất ý nghĩa lời ca tiếng hát của em Hồng Ngọc, em gái dành cho chị. Chúc mừng chị trăm năm hạnh phúc. Hồ trường nổ một chỗ này thật to để chúc mừng. Đúng là cây cao mọc cành cây trầu, trầu cao quấn quýt bên nhau giữa vườn. Dù cho bão tố mưa tuôn, cây cao vẫn đứng, cây trầu vẫn xanh. Hôm nay em đã ở bên anh, đôi tim hòa nhịp cùng trong tháng ngày. Mẹ cha phấn khởi trong lòng, tuổi cao đàn thọ, cuộc đời nở hoa. Kính thưa hồi hồn, còn đây là đóa hoa trong ngày vui hạnh phúc mà chú rể Ngô Tuấn đã trao cho cô dâu Nguyễn Hảo trong ngày vui hạnh phúc. Tất cả những gì trong trắng nhất cuộc đời, Ngô Tuấn gửi gắm vào đây. Kỷ vật đầu đời nhắc nhở hai em hãy vững tin vào tình yêu hạnh phúc của mình, sát cánh bên nhau bước vào hành trang của thế kỷ 21 tràn đầy hạnh phúc. Đúng là đôi ta chung sức chung lòng, dù gặp gian khó nửa vàng ngạ chi, lời thề son sắt khắc ghi, nghĩa tình gắn bó từ đây một nhà. Cha anh hùng gái đảm đang, đắp xây hạnh phúc cuộc đời nở hoa. Vui vì con cái đề huề, hai em cũng nên nhớ nha, để thực hiện đúng nét sống gia đình văn hóa mới ngày trẻ tới đây. Cũng nghe MC Trường Xuân một chút nha, cũng chỉ nên đẻ một trai một gái mọi đề sẽ hân hoan. Đúng là hội vui thì vui vẫn còn dài, nhưng thời gian có hạn. Tôi thấy cô dâu chú rể sốt ruột quá, cứ dục hoài chủ hôn. Anh ơi xem hộ mấy giờ, hội hôn kết thúc cũng nhờ đến anh. Từ giờ cho đến đêm nay còn rất dài, vợ chồng em rất bận, mong anh nhắn dùm. Chương trình tổ chức tiệc cưới của chú rể Ngô Tuấn và cô dâu Nguyễn Hảo xin phép tạm dừng tại đây. Trân trọng cảm ơn tình cảm của các cụ, các bậc cha bác quý chị và các bạn mới trở về chung vui tiệc cưới của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo. Kính thưa hội hôn và được sự thống nhất của hai bên gia đình họ trai và họ gái, ngày vui phúc của đôi trai mới, gia đình chúng tôi đã sửa soạn bữa tiệc để đón mời đôi bên dòng họ cùng toàn thể quý khách. Chúng ta cùng chung vui dự bữa tiệc, dùng bữa cơm thân thiện. Chúc mời phúc của Ngô Tuấn và Nguyễn Hảo cũng đã đến giờ. Xin mời nhờ bộ phận lễ tân của gia đình tôi làm chuẩn bị cốc chén trà nước và cho phép bộ phận hậu cần xin được mở tiệc. Đôi môi thắm nồng mà em ưng hồng, em chưa lấy chồng thì về anh trông. Anh chưa có ai, tương lai rộng dài. Nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen. Biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui. Có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu lắm kè rèm pha. Ôi à à à. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà. Hai bên gia đình, hai bên gia đình cũng rất ân tình, cũng rất ân tình, cho nên đôi mình chẳng thể linh tinh. Em ơi em à, anh nghĩ chúng ta sẽ để hai nhà bàn chuyện thông ra. Anh qua thưa ba má em cho mình mà em biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui. Có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu làm kẻ rèm pha. Để lâu sợ ta lỡ mất duyên chung
trông không lỡ mất duyên tơ hồng. Nhạc dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu.
chia tay bên dòng sông, chiếc nón quái tao xôn xao câu quan họ, đến hẹn lại lên người ơi đừng quên nhé, con đò bồng bềnh nhớ nhau em gọi câu mình người ơi, có về hồi quê tôi chắc về nơi đâu thiền lung linh mà mặt mưa bồng bềnh trắng soi hồi đã tan rồi. Ngồi tựa màn thuyền để nước mắt ai ướt đẫm vai áo, người ơi câu hát trao duyên người ơi quan họ về, em trao em đào anh nhận để làm tin, em trao nón ba tập bằng trời vươn đáo, người ơi câu hát trao duyên người ơi xin đừng về, chúc xin em chờ em hẹn ngày hồi sau, em xin em đứng bên mình mà khăng khăng xin. Chiếc nón quái tao xôn xao câu quan họ, đến hẹn lại lên người ơi đừng quên nghe, con đò bồng bềnh nhớ nhau em gọi câu mình ơi, người ơi chắc dằm hồi quê tôi chắc về nơi đầu buồn lúc lính mà mặt mưa bồng bềnh chắc soi hồi đã tan rồi. Ngồi tựa màn thuyền để nước mắt ai ướt đẫm vai áo, người ơi câu hát trao duyên người ơi quan họ về, em trao yên đào anh nhận để làm duyên, em trao nón ba tầm mặt trời mưa ướt áo, người ơi câu hát thương nhau người ơi quan họ về, chúc xin em chờ em hẹn ngày hồi sau, em xin em đứng